thở thật lăng này ôn ôn cái món thầy ngư một tí nó à chăng này anh đi bàn hà mưa mình khơi nó cái chăng hay hết khơi mưa á bộ khơi mà mà đây đây bên tao bên tiền rồi tao bên tiền có cái đi nhà lương người ta đang lúa này là vơi à cạn đấy chạm lốp không ai xe giúp bay ngắn ở trong đó tuột có khum ra háo khum tà lô sọc tà lô san chây và sọc tà lô san chây và nó trẻ bột mà đáy ăn nó đi tao thử ca nó thay vậy nó tao viên chúng vô khám mây sợi ở dụng bây sáng mồm lốt nè ba khám mây sợi nó trẻ nó gần cả bàn tích chết nó trở đo trẻ khám mây sợi mà nhưng mà thử ca nghĩa nhóm đi vào là một chuộp rướng vì làm lốt hay về định nó trẻ thử ăn nặng mà lấy mà tất cả những khó luôn mà này mà พอรู้มือเคยนะครับอ้าวคงลุกน่ะสระตีนอย่างก้อนเชือกก้อนเชือกแล้วตีเมินเงินตึงครับตังค์ธนาตา ตาเวียดาชื่อโชคน้องโชคนี้ยิงโชคต้องบ้านโชคน้องต้องเอาต้องเอาท่าตรงนี้นี่แม่จะนี่นี่ข่าวไอ้ตัวก่อ chúng nó chỉ cả có phum ra hát phum thả lô sốc thả lô sàn chí khát có sao đâu cả mình lấy dùm lộp con khmê là giúp bây chân ăn mà lớn xe mắt cách khọt luôn bà lấy bà phong mà cái lúc ấy kia nhưng mà đá cái định ra nó đá cùi ghiêm là nhưng mà thực ra anh mua bằng mì phum đằng trước à là làm chi ba cái chơi tơ mì phum nó rút mò được ăn niệm mà nó ăn đúng rồi nè ăn sao nó chả pi chót mà đi à lại đặt đó clear xong cô ca nó phải nhập chun đâu chào bác chạp bàn bình nha chạp bàn tao chạp bàn con ca mà mà ta cách thôi ca toàn hết ca bằng con mà cả lần này lô côn có nghề dụng bấy chân ăn mà bà lấy chôn rộng cửa bàn tâm tì bét bà lấy dân tàu trẻ chôn rộng cửa bằng con mà tù lý của bạn chỉ một tô lăng thế nhưng lại mình hiền thế nhóm màu ca nghe nhóm thế bằng đầu chuộp rường chọc chạp cho mùi xa mặt kệch vào đó mà hôm nay chân nam anh à có vợ mà chỉ hiền lắm nè trẻ là bay nhờ thật nói chung nói tù là có phùm rồi hát đấy phùm rồi hát không tà lô sọc ตลอดแสนใจขาดโปรแกรมกับในลบคนขมิ้นอายุใบชะงันสมัติก็จับอ่านให้ของคนไปไว้ตะนาติดงั้นตลับตู้สก๊อตอัดกาเลยจ้ะไงมุนตกเอาไว้จ่ายอ๋อแล้วอ๋ออะไรจับก็จับสรุปร้อยเอาอีมาลองบ้างอะไรบ้างถือการงี้จังสิบ้านชิมโตแล้วเต้าแจ๊ชวนรองกรุ๊งโกงขมิ้นแต่เมื่อโกงขมิ้นเจี๊ยบ